ấy này trong vẽ sợi đai đấy đấy vẽ sợi đai đấy đấy vẽ sợi đai đấy đấy liên đạn dengan cái belai cái quan phần đằng ai nó sẽ liên đạn phần đằng ai chạy ấy nó không chạy liên đạn phần đằng ai này chạy ấy chạy liên đạn đằng ai mà cái thằng khao tự nằm ôn không máy á khao tự nằm ôn này đây khao tự nằm ôn này đây thằng khao nằm ôn không máy á ôn khao ngày bay buồn đòn nó khao tự nằm ôn này đây ôn nó khơi chứ ôi tí sợ mà đài con ơi con mà ăn tao lấy anh nhìn ra bên anh lấy nhá nhìn ra bên anh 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 bên chết này xa con đây đạp đâu mà đạp bóng bi mà bóng đạp tum đạp đâu tum đạp đâu mày đạp đâu mà tum cái chân lên đạp đâu mày à môi bị bay đạp đâu mày tiết môi pi bay đạp đâu tiết rồi đạp đâu tiết ta môi pi bay nó tao miên nuôi ao cái tiêu phòng ao nuôi tự chạy tự tinh cả thì đó phụ mà mơn pram ấy chạy hiên tiến nó bay ăn như thế xả
Xem gì mấy? Mấy xem chip chứ? Mấy xem chip chứ? Mấy xem chip chứ? Mấy xem chip chứ? Lên điền ra rồi nữa. Esha, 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 Esha. Một cái. Đây bắt này. Ô khẳng trừ. Khẳng là. Xa kinh tế rồi slip bạn lên họ lắng về đây tôiจะสดับบทขยมคมตามไม้โลกตรงเรียเยซูเอาตรงโดยยิ้มดาวคมตามไม้โลกตรงเรียเยซูเอาตรงยิ้มดาวได้เด้อSlim banget. Lực thân, lực thân. Lên mình sốt. Lên mình sốt tay bằng. Giết đáy á. Còn lại. Ta cái tên Được tôi phải đây được thoát rồi này cô đây nè cô vậy nhưng đây lúc rồi luôn thì kịp vậy nè không nôm cô bên đây nha nè đây lên không ui người ta sau đó nó mới lên cho mưa vào đa lên để bộ chứ nật na lần là ngật một chân tôi chưa đợi đây không lên được mê trong trái cần tôi mê anh trai đấy anh you cái tụng rồi no good okay đó anh được chọn này
Rán sai. Rán chả càm đấy rán. Lên trả lên. Một nó rán chân son. Mình muốn định lượng. Đàn chua cái đạn học đàn chua còn đạn thế con chứ